các bạn. Chào các bạn đến với buổi hướng dẫn Enscape 4.1 dành cho SketchUp. Buổi hôm nay là buổi thứ 47. Tiếp tục là cái buổi mình sẽ hướng dẫn render nội thất trong Enscape. Buổi trước thì mình hướng dẫn render nội thất của một cái phòng khách với cửa sổ mở, không có rèm. Thì bữa trước mình hướng dẫn các bạn render là cái công trình nó không có nó không có nắng, mình không có sử dụng, không có đưa ánh nắng của mặt trời vào trong công trình. Thì buổi hôm nay thì mình cũng sẽ hướng dẫn các bạn render tiếp một cái phòng khách, nhưng mà mình sẽ đưa ánh nắng mặt trời vào trong công trình như thế nào, Thì buổi hôm nay thì mình sử dụng một cái model phòng khách của bạn Quốc Vĩ chia sẻ trên CGTip. Bạn nào mà cần cái model này thì lên cái trang chủ của CGTip tải về. Sau khi mà tải về xong thì mình đã thiết lập các tính chất vật liệu sơ bộ cho cái file này. Mình mới chỉ có làm cái vật liệu thôi. Chứ ánh sáng ở đây thì mình để đưa về mặc định. Ánh sáng ở đây mặc định. Cái ánh sáng này là mặc định, mình chưa có làm gì hết. Mình reset on này, mình reset tất cả này. Thì hôm nay cái buổi này thì mình sẽ hướng dẫn làm một cái công trình nội thất mà có ánh nắng vào trong công trình. Ánh nắng vào trong công trình. Cái file là cái file này. Cái HDRI hôm nay mình chọn vẫn là cái HDRI trên Polyhaven. Bạn nào muốn thì các bạn lên đó tải. Cái tên của nó là cái tên này. Bạn cứ vào cái phần HDRI của nội thất thì bạn tải là bạn tìm thì nó sẽ có cái HDRI này thôi, không có gì cả. Thì mình nói rồi, có nghĩa là cái HDRI ở trong nội thất nó có rất là nhiều. Bạn muốn sử dụng HDRI nào cũng được, nên chọn những HDRI nào mà cái nền nó sáng sủa một xíu, nó đừng có ám những cái màu đỏ hay là màu xanh của cái nền hay là màu vàng quá, thì nó sẽ ám vô công trình của mình. Cho nên là nên sử dụng những HDRI nào mà cái nền nó trắng xíu thì nó sẽ đỡ ám màu hơn. Còn các bạn nào mà muốn cố tình render để nó ám màu thì cũng được. Ví dụ bạn thích cái nền màu xanh, màu đỏ, màu vàng thì bạn cứ lựa chọn những cái HDRI nào đó mà ám màu, bạn ám cho công trình của mình, thì đó cũng là một cách diễn họa. Nhưng mà do đây mình hướng dẫn cho nên là mình chọn những cái tông nó trắng một xíu để render nó dễ cảm nhận. Rồi thì cái công trình này đây là cái ảnh sau khi mà mình render cho các bạn. Ánh nắng vào ốc xéo, mình cho nó ốc xéo vào trong cái công trình. Bạn thấy không, rất là đẹp. Render rất là đẹp, ánh sáng của nó là ok, ổn. Vật liệu là cũng tương đối, mình thấy cũng tương đối ổn. Thảm sàn đồ cũng vậy. Thì đây là cái ảnh mình render bằng cái file này. Sau khi mình setting thì mình sẽ render ra được cái ảnh như thế này. Tất nhiên cái này thì mình cũng qua Photoshop để mình chỉnh một xíu. Ví dụ như giảm cái vùng tối của nó xuống, tăng cái vùng sáng của nó lên, tăng cái độ nét của cái ảnh lên bằng cái camera raw rất là đơn giản. Bạn vào trong đó nó chỉ có vài cái thông số để mình chỉnh cơ bản chỉnh chịu khó. Render xong thì bạn nào mà muốn chuyên sâu thì cứ hậu kỳ chuyên sâu. Còn ở đây thì mình không có hậu kỳ chuyên sâu, mình hậu kỳ cơ bản để cái ảnh của mình nhìn nó đỡ giảm một số cái tính chất một xíu. Ví dụ như nó tối quá thì mình tăng sáng. Tại vì render mà đâu thể nào mà mình hoàn hảo hết được. Hoặc là ví dụ cái màu mà nó nhạt quá thì bạn tăng một xíu. Cho nên cái đây là cái ảnh là render, nó cũng ok, nó rất là đẹp. Mình nói rồi, mình hậu kỳ rất là ít. Đây là một cái ảnh mà mình render bằng cái file đó. Rồi bây giờ mà để setting cái file đó như thế nào một cái file mà nội thất mà có ánh nắng mặt trời vào như thế nào thì đây bây giờ mình sẽ hướng dẫn. Đầu tiên bạn bật cái setting mặc định lên, bạn reset nó. Bạn nhớ nha, cái HDRI là mình chọn HDRI này nha. Nên chọn những cái HDRI nào mà cái nền nó trắng xíu, đừng có bị ám màu nhiều.
Đó. Rồi sau khi mà bạn chọn cái này xong á thì bạn bắt đầu đặt cái kích thước ảnh. Ở đây mình đặt kích thước ảnh 4K. Rồi cái này là bạn chọn cái thường bột lưu cái ảnh của bạn khi mà xuất ra. Cái này là tự động đặt tên. Rồi bạn qua cái mục main, bạn tăng cái này lên. Như vậy hôm trước á, thì nội thất mình để cái này là 1. Cái này mình bật 2 điểm tụ. Cái này mình tắt auto đi. Cái này mình kéo cho nó về 50 mấy 60 đi, mình kéo về 57 đi. 57 là nó, bạn kéo về bao nhiêu cũng được, thì bạn canh cái công trình của mình bạn kéo thôi. 57 58 gì cũng được, nó nằm trong khoảng nào mà thường á, nội thất á, thì cái độ hút của nó hơn cái ngoại thất. Ví dụ như từ trong khoảng từ cái thưởng là từ 60 trên dưới 60 cho tới 65 cũng được, hoặc là 70 cũng được, tùy với không gian nó rộng. Nó càng rộng á, thì bạn cần cái view nhìn tổng quát á, thì bạn tăng cái này lên cao. Còn những cái cận cảnh như thế này thì nó nằm ở cái ngưỡng 60 hoặc dưới 60 xíu. Dưới 60 xíu thì mình kéo qua 57 mình thấy ổn thì mình dừng lại. Bạn thích thì bật auto để bạn thấy nó sáng sủa một xíu để bạn dễ cân chỉnh. Không thì thôi bạn tắt cái đi, chút nữa bạn cân chỉnh thì bạn tắt. Rồi qua đây mình kéo cái này về không, kéo cái này về không. Cái bài này mình không có bố trí đèn trần, mình kéo cái này về không luôn, kéo cái này về không luôn, kéo cái này về không luôn. Rồi qua cái mục bầu không khí, kéo cái này về không luôn, kéo cái này về không luôn. Cái bầu trời về đêm, kéo cái này về không luôn. Rồi ok. Rồi qua cái mục skybox, mình lót cái HDRI vào. Cái tên của nó nha các bạn, lót vào. Rồi cũng giống như bài trước, mình đồng bộ một mặt trời. Đồng bộ một mặt trời, đặt cái này lên 20.000 cho mình. Rồi bạn thấy không, nó ám cái màu vào công trình đó. Tắt cái auto đi. Nó ám cái màu vào công trình này, nó ám cái ánh sáng vào công trình này. Kéo cái này về không luôn, kéo cái này về không luôn. Rồi bước tiếp theo là bây giờ bạn xoay cái HDRI làm sao mà nó như mình nói ở trước. Thì không giống như có thể một số anh em làm khác, nhưng mà mình làm khác. Thường mình sẽ không cho cái HDRI cái hướng của nó hướng trực tiếp vào trong cái công trình. Bởi vì nếu cho nó hướng trực tiếp vào trong công trình chút nữa mình tăng cái độ phơi sáng lên thì công trình của mình nó rất là dễ cháy cái vùng này. Nó rất là dễ cháy cái vùng này. Cho nên cái vùng ngay cận cửa thì nếu mà tại vì cái ánh sáng của HDRI là nó cận, nó không giống như ánh sáng mặt trời. Ánh sáng mặt trời nó ở xa, còn ánh sáng của cái HDRI cái nội thất thì nó cận, nó gần. Thành ra khi bạn tăng cái này 20.000 thì cái không gian bên ngoài nó, mình cho nó cái không gian bên ngoài nó màu trắng luôn đi cho nó dễ làm. Mình ở đây thì mình cũng cần đặt cái background. Nếu là các bạn nào làm mà để mà diễn họ cho khách hàng thì nên đặt cái background, còn không thì thôi. Mình ở đây thì cũng cần thì đặt cũng được, nhưng mà không cần cái này góc xéo, cho nên mình cứ bỏ qua cái background đi nha các bạn. Rồi khi mình tăng 20.000 lên, mình tăng 20.000 lên thì bây giờ bạn quay làm sao mà đừng có cho ánh sáng nó vào bên này. Hiện tại mình thấy nó vẫn đang vào này. Bạn kéo một xíu. Cái này là nếu mà bạn bật sinh lên là sinh nó vào này. Mình kéo một xíu. Cái này nó tắt hết này, tắt hết này, tắt hết này. Thì bạn kéo làm sao mà bạn thấy như thế này nè. Nó tắt hết này. Hiện tại là mình không cho nó vào được tiếp, để lên chút cho nó vô sáng thôi. Cái này là tắt hẳn này. Nói chung nó nằm trong khoảng này nè, bạn kéo cái khoảng nào cũng được tùy bạn. Trong cái khoảng này này, bạn thấy không, kéo trong cái khoảng này, bạn kéo cái khoảng này cũng được, tùy bạn thôi. Kéo xuống xíu. Rồi cái này thì nó không có vào công trình của mình. Nó chỉ hắt ánh sáng vào thôi. Mình tăng 20.000 rồi, nhưng mà nó bật cái ánh sáng vào để khi mình tăng cái độ phơi sáng lên thì cái vùng này nó không có bị cháy. Còn trợ sáng thì chút nữa mình dùng cái đèn spot mình trợ sáng thay cho cái mặt trời nhân tạo. Sau khi mà bạn đưa cái HDRI bạn né cái hướng chiếu ra, bạn cho nó hắt một phần vào trong này thôi, hắt một phần vào trong này thôi. Bạn sẽ qua cái mục phơi sáng. Bây giờ bạn tăng cái mục phơi sáng lên này, để mình chuyển về cái mặt định không này. Mình thấy không, nó sẽ hắt vào công trình một xíu. Bây giờ mình tăng cái độ phơi sáng lên 1, tăng nữa thôi 2. Nó vẫn chưa có cháy lắm, không sao. Cái vùng này nó vẫn chưa có phản xạ mạnh lắm, không sao, cái tăng nữa 3 này, 4 này. Không sao, cái tăng nữa đi 5 này. Mình tăng lên 6 luôn, lên 7 luôn. 7 thì nó hơi đục, tăng lên 6 luôn. Rồi
tầm số 6 là 56 là mình thấy nó vừa vừa nè. Đó, bạn zoom vào bạn thấy không? Đó, zoom vào mình thấy nó cũng ổn, nó cũng không có cháy lắm. Như thế này được nè. Nếu chút nữa mà mình bố trí đèn mà mình cảm thấy nó rực quá thì mình giảm lại. Rồi căn bản mà thấy không? Đó là nó, cái phòng của mình đó là bắt đầu nó sáng sơ sơ rồi đó. Đó, khu vực này nó vẫn tối, khu vực nó vẫn tối, bên này nó sáng, bên này nó sáng. Đó, sáng. Mình đưa về 55 thử đi. Đó, 55 nó bắt đầu nó tối cái chỗ này quá, cho 56 đi. Đó, rồi đó, bạn tăng cái này 20.000. Nếu như mà bạn để 56 mà bạn cho hướng mặt trời nó chiếu vào, mình đảm bảo với bạn chỗ này nó sẽ cháy mạnh, nó sẽ cháy mạnh. Còn cái này bạn cứ tăng lên sơ bộ đi. Đó, bạn cứ tăng sao mà nó phân ra vùng sáng và vùng tối. Mà nó vừa vừa như thế này nè, nó vừa vừa như thế này nè. Ở khu vực ở dưới nó không có cháy này, khu vực ở dưới nó không có cháy này. Ở khu vực ở trên thì nó cũng vừa nè. Đó. Tại vì cái HDRI này á, nó khác với HDRI kia. HDRI này á, cái hướng chiếu á, cái hướng chiếu của mặt trời á, là nó hướng chiếu nó nằm ngang này. Thành ra là nó sẽ rực hơn cái HDRI kia. HDRI kia. Sau khi bạn tăng cái độ bay sáng lên, bạn tăng cái HDRI lên, rồi bạn tăng cái độ bay sáng và bạn thấy ổn rồi đó, thì bạn dừng, cái này bạn để 55 cũng được. 55 cái này nó tối quá, mình cho nó 56 đi, bên trong nó tối quá. Chút nữa mình render mà mình thấy render như tới cái khúc này nè, bạn có thể bạn render test, bạn render test, có thể là cái chỗ này á, khi bạn thiết lập phơi sáng á, bạn thấy nó rực, nhưng mà lúc bạn render ra nó không có rực. Lúc bạn render ra nó không có rực. Tùy vào HDRI, những cái HDRI và hướng nó chiếu ngang như thế này á, thì thường khi bạn bạn tăng cái độ phơi sáng á, thường cái này nó rất là rực, nhưng mà khi bạn render ra nó không có rực. Cho nên bạn an tâm đi, cái này chưa phải là cố định. Nếu nó chưa phải là cố định, bạn có đặt một cái con số để bạn đi cái sáng kia cái đã. Rồi bạn tăng này là 56 này, cái vùng này bắt đầu bạn nó hơi cháy một chút này, kệ nó, đừng quan tâm. Rồi bước tiếp theo là bạn bước tiếp theo là bây giờ là bạn phải cái này giữ nghiêng đi, cái này giữ nghiêng luôn, cái này mình giữ nghiêng rồi này. Bây giờ là không cứ bật cái này giá lên không sao, cứ để nó được cũng đâu thấy đâu. Bây giờ là mình sẽ bật cái đèn spot trước, cái đèn trời sáng cái mặt trời trước. Bạn thấy không, nó xuất hiện những cái vệt bóng sơ sơ này. Nhưng mà bạn đừng có sợ, chút nữa là mình trời sáng bên trong nữa thì những cái vệt này thì nó sẽ mờ đi, nó không có phân vùng, tại vì cái khu vực ở bên trong phòng mình nó đang tối, nó đang tối, thành ra là bên trong cái khu bên trong mình sẽ thấy được những cái bóng này, nhưng mà nếu khu bên trong mình mà nó sáng á thì mình sẽ thấy lắm. Rồi bước tiếp theo là bây giờ mình bật cái đèn daytime này, bật cái đèn trời sáng này, để mình coi thử, mình cho các bạn xem là cái đèn này nha, nó là cường độ của nó là nhiêu. Mình là để 12.000 CD, tại vì mình tăng thêm nữa là mình thấy bắt đầu nó có những cái vệt nó đậm hơn. Bạn thấy không, khi bạn đặt cái đèn daytime này thì bạn thấy cái bóng này bắt đầu nó bị nhòe, nó mất nè. Cho nên đừng có sợ, bạn cứ để cái bóng nó xuất hiện, bạn tăng cái cường độ này miễn sao mà cái bóng nó xuất hiện mờ mờ là được, đừng có đậm, cho nó mờ mờ là được. Lúc nữa mình trời sáng những cái đèn khác thì nó sẽ nhạt bớt. Rồi mình tăng cường độ là 12.000 CD. Còn cái IES này thì bạn chọn cái IES nào cũng được, nên chọn những IES mà bán kính nó lớn. Cái này mình nói rồi. Rồi ok, bây giờ qua tới cái đèn rectangle thì mình để nó 6.000. Mình để nó 6.000 6.000, đơn vị cường độ của nó là 6.000. Cái màu của nó là mình để màu 5K, cho không gian của mình nó có một chút ám vàng một chút, cho nhìn nó trắng bệch quá, Rồi mình để 3 cái. Bạn chụp vào này bạn thấy không? Lưu ý là mình sẽ đưa ánh sáng nó ra xa một xíu, bạn đừng kéo sát trần là nó sẽ dễ xuất hiện những cái vệt ở đây. Mình sẽ thu nhỏ nó lại để cho cái vùng chiếu nó vào sâu một xíu. Thì đây là cái đèn của daytime, mình trời sáng ngay cửa. Bạn có rent test thử. Sau khi mà tăng cái độ phơi sáng, bạn rent test thử. Bạn đem thử cho bạn, đừng có sợ chỗ này nó cháy. Tùy vào HDRI, có những HDRI nó làm cho cái hiển thị real time
Enscape á, nó không có giống như ảnh render đâu. Nó không có giống ảnh render đâu. Có khi bạn render xong rồi nó giật lại tối á. Cho nên á, khi mà bạn chỉnh cái thông số này và bạn tăng cái độ phơi sáng thì bạn nên test cái lúc này nè. Khi mà hai cái thông số này bạn chỉnh cái độ phơi sáng bạn tăng thì bạn nên test cái lúc này để biết được rằng là cái không gian thực tế của nó, cái ánh sáng thực tế là nó rực hơn hay là nó tối hơn so với cái ảnh review, để mình trợ sáng. Để mình trợ sáng. Ví dụ như cái này, ví dụ như này, nếu mà bạn test á, bạn chỉnh cái phơi sáng không, bạn test á, mà bạn thấy cái ánh sáng tổng thể cái hình ảnh render mà nó sáng hơn cái ảnh real time này, thì tốt nhất là bạn trợ sáng cái cường độ nó thấp hơn xíu. Còn nếu như mà bạn test mà bạn thấy nó tối hơn á, thì cái cường độ sáng này, những cái đèn trợ sáng này bạn cứ tăng bình thường. Kể cả bạn chưa làm vật liệu, nhưng mà bạn cũng nên setting cái ánh sáng sơ bộ, ánh sáng phơi sáng sơ bộ. Có ánh sáng sơ bộ thì bạn mới làm vật liệu được, chứ không có sao bạn làm vật liệu. Sau khi bạn bật cái đèn daytime lên xong rồi, bây giờ bạn bật cái đèn Sphere này, bật cái đèn Sphere lên đó, bật cái đèn Sphere lên. Ở đây thì mình bố trí một cái đèn Sphere này là không gian tổng thể công trình, và bên trong đây mình đặt một cái đèn Sphere để cho không gian này đừng có tối quá. Không gian đừng có tối quá. Thì đây là cái đèn Sphere. Thằng Enscape này nó tính toán nó hơi chậm, cho nên thành ra nhìn cái ảnh nó nhiều lúc nó vậy đó các bạn. Rồi và tiếp theo là mình sẽ bật cái đèn H. Ở đây mình sẽ H những cái đèn, mình cho những cái đèn ba cái đèn Sphere trong này, kích thước nó khác, cường độ nó khác, kích thước nó khác, cường độ trong một cái đèn Sphere trong này. Cái đèn Sphere trong này mình chọn ánh sáng của nó là màu vàng đậm hơn xíu, cái cường độ của nó là mình để 300 thôi. Còn cái đèn Sphere này bà đợi xíu, nó hơi lắc. Thường là trong nội thất á, cái ảnh trên cái màn hình Enscape á, nó thường là nó sẽ sáng hơn cái ảnh render. Thường là nó sáng ảnh render. Trong ngoại thất cũng vậy. Đa phần là cái ảnh render nó sẽ bị ghim xuống. Đa phần cái ảnh render nó bị ghim, nó không có được sáng như là cái ảnh real time này, cho nên các bạn đừng có sợ. Sau khi cái cường độ này là mình để 2.500. 2.500, cái bán kính của nó là mình để 0.8. Bạn nhớ nha, trợ sáng bằng cái đèn Sphere trong không gian tổng thể là tăng cái bán kính của nó lên. Cái này nó từ 0.5 cho tới 1 mét, tùy vào cái không gian, tùy vào công trình của bạn. Cái nhiệt độ màu là mình để cho nó cũng 5K, mình để cho nó cũng 5K, giống như cái nhiệt độ của cái rectangle này. Cái rectangle này. Rồi thì mình nói tổng thể rồi đó, cũng giống như bài trước. HDRI ánh sáng của nó mình không cho vào trực tiếp trong phòng, mình cho nó hướng lệch đi một xíu và nó chỉ hắt nhẹ thôi, để khi mình tăng cái độ phơi sáng lên cái vùng này nó không có cháy, là cái thứ nhất. Giống như bài trước thì mình cũng dùng cái đèn spot trợ sáng bên ngoài, cường độ như thế nào thì mình chia sẻ rồi. Bạn dùng cái đèn IS nào cũng được, nên chọn cái nào mà bán kính nó lớn, lên cái trang chủ của IS nó tải rất là nhiều. Thứ hai là dùng cái đèn rectangle phía sau cửa, cường độ của nó bạn tăng, đừng có để cho cái này nó rực cháy quá là được. Còn cái ba ở đây, cái cường độ đó thì mình chia sẻ rồi này, nó là 6.000. Cái này không phải là cố định nha các bạn, cái này là tùy mỗi công trình mỗi khác nhau nha, ví dụ như cái trần của bạn, cái không gian của bạn mà nó tối thì nó khác, mà không gian của bạn nó sáng này nó khác. Ví dụ như trần cái màu sáng, tường cái màu sáng, rồi sàn cái màu sáng thì khi bạn tăng cái này lên nó sẽ thông số nó sẽ khác. Cái này là do cái cảm nhận của các bạn thôi. Rồi sau đó bên trong là mình sử dụng mỗi cái không gian này, mỗi khu vực này thì mình sử dụng một cái đèn Sphere. Cái bán kính của nó là mình để 0.8, cái cường độ của nó là mình để 2.500. Bạn thấy bài trước không, mình để nó rất là lớn, nhưng mà bài này mình để nó rất là thấp. Cho nên tùy mỗi bài không có giống nhau. Rồi cái cách đi sáng tới lúc này thì nó sẽ giống như cái bài trước nha các bạn.
nó sẽ giống như cái bài trước rồi. Đó, y chang cái bài trước. Đó, cái vấn đề chính là bạn phải tự render test để bạn cảm nhận cái bài của mình. Để bạn cảm nhận cái bài của mình. Như thế này là bắt đầu bạn render là ok, bạn render là ổn rồi. Bây giờ nè, bây giờ muốn đưa cái ánh nắng mặt trời vào trong công trình thì như thế nào? Bạn đừng có lo cái chuyện cái ảnh mà hiển thị preview nó như thế này, cái vùng này như thế này, bạn cứ render test đi thì bạn sẽ thấy được là cái khu vực này nó sẽ giật lại, nó sẽ ghim lại, chứ nó không có sáng như thế này đâu. Cho nên tùy vào mỗi cái HDRI, những cái HDRI mà ánh sáng nó đi theo hướng vào cái này nè, thì thường cái hiển thị nó sẽ rất là rực. Còn những HDRI như cái HDRI trước là ánh sáng của nó là từ trần, nó chỉ có ánh đèn vào thì cái ánh sáng của nó sẽ theo phương đứng là nhiều hơn, và nó đều cả cái phòng, chứ nó không có kiểu như cái vùng này tối, cái vùng này sáng, nó tập trung giống như là cái HDRI dạng như thế này. Cho nên hai cái này là hai cái lưu ý. Rồi bây giờ để mà đi sinh cho cái bài này đi sinh cho cái không gian như thế này để đi, sau khi bạn setting xong, bạn render test bạn thấy ổn, bạn tắt cái đồng bộ màu mặt trời đi, bạn tăng cái này lên 20.000 cho mình. Bạn tăng lên 20.000 là tầm 20.000 là nó sẽ có ánh nắng rồi. Nhiệm vụ bây giờ là bạn xoay, bạn nhấn Shift UI và Ctrl UI. Shift UI và Ctrl UI. Đầu tiên bạn chọn cái Ctrl UI trước để cho cái mặt trời nó quay theo hướng xung quanh ngang nhà trước. Mình đang nhấn Ctrl U này. Đó, bạn thấy không? Bắt đầu nó vào. Bắt đầu nó vào. Bây giờ bạn nhấn cái Shift bạn nhấn Shift EU này để cho ánh nắng nó đừng có vào sâu quá. UI mình quay một xíu. Giảm cái này nó hơi cháy, mình cho nó 17 thôi. Rồi cái cách làm là vậy. Để mà đưa ánh nắng vào trong công trình thì bạn cứ tắt cái đồng bộ hai mặt trời đi, một mặt trời đi, bạn thành hai cái mặt trời. Tại vì cái nội thất nó không giống như ngoại thất. Cái nội thất là nó không có nhìn thấy bầu trời, và nó không có nhìn thấy cái hướng đổ của những cái công trình phía ngoài. Nó chỉ thấy bên trong phòng thôi. Mà ánh sáng là bạn chiếu cái hướng này rồi thì vấn đề còn lại bạn bật cái sinh vào thì bạn cứ làm vậy là cách đơn giản nhất và dễ làm nhất. Bạn làm như vậy khi bạn render khu vực này nó không có cháy, chỉ có sinh vào thôi. Chứ còn cái vùng mà ánh sáng của cái HDRI nó không có tác động trực tiếp nhiều lên cái vùng cửa này. Sau khi bạn tắt cái đồng bộ, thì thông thường là bạn đưa nó về 20. Mình tầm 20 là nó có ánh nắng rồi. Nhưng mà ánh nắng thông thường nó nằm khoảng từ 10 cho tới 20. 10 cho tới 20. Ví dụ như cái khu vực này nó sáng quá thì ánh nắng của bạn nhìn thấy nó không có cái nét. Nhưng mà nếu khu vực này trong phòng mình nó tối thì đảm bảo với bạn để tầm 17 là bạn thấy nó sáng, nó rất là sáng. Nhiệm vụ còn lại bây giờ là tăng cái không gian vùng tối lên. Thường cái bài này, khu vực này nó tối này, bạn tăng lên cho nó một xíu, tăng lên cho nó lên 80 đi. 80 đi. Còn cái này bạn tăng cho nó lên xíu 60 cho nó nét chút cũng được. Cho cái bóng của cái ánh nắng mặt trời nét xíu. Bạn qua cái này một em này, cái này bạn nên khử vàng xíu này, bạn để cho nó 7.000 đi. Thì sau khi bạn để, bạn cũng nên render test những cái vùng này, những cái vùng tối của mình này, nó hơi cháy, nó hơi đen này. Bạn giảm cho nó xuống, bạn giảm cái vùng tối xuống, tăng nó 30 đi để cho nó đừng có đen quá. Còn cái vùng này bạn để mặc định cũng được, không thôi bạn giảm nắng xíu cũng được. Bạn giảm nó đừng có rực quá. Mình giảm cho nó 20 thôi. Thấy không? Vậy là bạn render là xong thôi. Bạn giảm, ví dụ bạn thấy cái vùng này nó sáng, bạn có thể dùng cái này bạn giảm. Còn thôi bạn giảm xuống 25. Bạn giảm xuống 30 cũng được. Tổng thể không gian của mình nó ghim nè, bạn tăng cái này 5 đi. Rồi. Vậy thôi. Rồi. Sau khi setting sơ bộ nó là như thế này. Vậy là bạn render cái bật ra thôi. Mình nói rồi, thường review trên cái màn hình Enscape nó sẽ sáng hơn cả ảnh render. Bạn không tin thì bạn cứ setting thử đi, rồi bạn render thì bạn sẽ thấy được là ví dụ như cái màu tối này nó sẽ tối hơn xíu, cái vùng sáng này nó sẽ ít sáng hơn xíu. Chứ mình đừng có sợ. Thường trong nội thất mà bạn render nó luôn luôn nó sẽ ghim xuống một tông màu tối.
so với cái hình ảnh mà bạn hiển thị trên Enscape này. Mình nhắc lại cái quy trình đi sáng là giống như cái buổi hôm trước. Đối với những cái công trình nội thất mà cửa sổ mở hoàn toàn không có rèm cửa thì quy trình đi sáng của mình thì nó giống như cái phía trước. Bạn chỉ cần lưu ý, bạn chỉ cần trợ sáng 3 cái: đèn spot, đèn đít tan và đèn xì bia. Đèn spot, đèn đít tan, đèn xì bia. Mình tăng cho cái mặt trời nó lên xíu luôn, tăng cho nó lên 20 luôn. Đó, nó rực luôn. Nó rực quá, rực quá, nó cháy vật liệu hết. Cái đèn spot á, bạn nhớ tăng làm sao mà bắt đầu nó xuất hiện những cái vệt bóng á. Những cái vệt bóng của những cái cửa này nó hiển thị trên tường là bạn dừng. Nó xuất hiện mờ mờ cũng được, tại vì khi bạn trợ sáng đèn đít tan á, cái đó nó sẽ không có còn nữa. Nhưng mà đừng có để cho nó xuất hiện đậm. Nó xuất hiện đậm là cái đèn đít tan nó không có ánh sáng của cái đèn khi mà không gian bên trong nó sáng lên nó cũng không có phủ được đâu. Là cái thứ nhất về cái đèn spot. Cái đèn đít tan á thì bạn đặt lưu ý cái vùng của nó thì mình đã nói rồi. Cái thứ hai nữa là cái cường độ bạn tăng khi nào bạn thấy nó vừa vừa như thế này là được nè, vừa vừa như thế này thôi, đừng có rực mà đừng có tối quá. Cái thứ ba nữa là cái đèn spear này, đèn spear này khi bạn tăng cái cường độ, bạn nhớ là cái bán kính của nó bạn tăng lên. Khi bạn dùng cái đèn spear bạn trợ sáng không gian tổng thể là bạn phải tăng cái bán kính của nó lên tầm 0.5 đến 1 mét tùy vào công trình. Cái đó bạn tự cân chỉnh, bạn tự kiểm tra cái công trình của mình. Tùy vào cái không gian của mình là tối hay là nó sáng nữa. Nếu không gian mình nó tối á, thì cái này bạn tăng cường độ nó nhiều. Còn nếu không gian của bạn nó sáng, có nghĩa là cửa ánh sáng nó lọt vào nhiều á, cái độ phơi sáng của nó tốt á, thì bạn tăng cái này ít lại. Ví dụ như công trình trước á, mình tăng tới 10.000, nhưng mà công trình này mình tăng cái 2.500 à. Và cái dụ khu vực những khu vực khác cũng vậy. Phía sau này mình cũng dùng cái đèn spot luôn, spear luôn, mình cũng vẫn tăng cái cường độ cho nó lên 0.5 đến 1 mét gì đó. Rồi mình giảm cái cường độ của nó, ví dụ tầm 500-600 để ánh sáng của nó dịu thôi. Cái đây là không gian chính, đây là không gian phụ, không được để cho không gian này nó lấn không gian này. Cho nên mình cho không gian này nó tối một xíu, thêm những cái đèn hắt của những cái đèn bàn đây nữa là rồi ok. Rồi xíu đi, Enscape nó đang tính toán hiển thị xíu. Máy của mình thì cũng vừa thôi, chứ cũng không có quá mạnh. Thành ra bạn thấy không, trong quá trình làm á, nhiều lúc nó cũng hơi xoay một xíu. Xoay một xíu. Đây nè, mình cho bạn lên thêm xem là mấy cái bảng này, bảng main này, bảng email này, bảng bầu không khí này, bầu không khí này. Nhớ là cái cường độ của cái ánh sáng mà mặt trời của Enscape mặc định á, thì thường nó nằm trong khoảng từ 15 tới 20 thôi. Bạn nào mà muốn nó nhẹ nhẹ thì để dưới 15, từ 10 tới 20 thôi, đừng có để cao quá. Thường là mình đừng có để cao quá. Thứ hai nữa là bạn đừng có để cái góc nó vào sâu quá. Nó càng vào sâu á, là nó bị ám vàng nha các bạn. Có nghĩa là cái mặt trời nó càng xuống thấp á, thì nó sẽ ám vàng lên tổng thể công trình của mình. Cho nên các bạn lưu ý cho nó vào ví dụ như tầm 45 độ thôi, 30 tới 45 độ trong cái khoảng đấy, thì bạn tăng lên trong cái khoảng 30 tới 45 độ nó vừa, đừng có để cho nó ám vàng. Còn cái shadow á, cái bóng độ mịn á, thì mình tăng lên xíu cho nhìn thấy cái vạch ánh sáng của cái mặt trời nó nét một xíu. Còn cái vùng này mình tăng lên 80 cho những cái vùng bên trong này nó đủ sáng. Còn cái sky vẫn như giống như cái kia, HDRI này mình vẫn để 20.000. Bạn nào muốn tăng lên 23-24.000 đều được. Do mình quay cái hướng HDRI nó lệch qua khỏi công trình, nó không có vào trực tiếp, cho nên thành ra là cái này bạn tăng lên 20-23 thì nó cũng không thấy nó ảnh hưởng tới nhiều. Chứ nếu mà bạn cho ánh sáng nó vào trực tiếp á, hướng chiếu vào trực tiếp á, cái này bạn tăng lên tầm 2-3.000 thôi là bạn thấy ánh sáng nó, cái vùng mình nó sáng nhiều lắm, nó bị ảnh hưởng nhiều lắm. Tại mình nói rồi, tại vì mình không muốn cái vùng cửa nó cháy, thành ra là mình quay cái hướng HDRI mình né đi. Còn cái chuyện mà ánh sáng của mặt trời á, muốn cho nó vào á, thì cứ bật tắt cái đồng bộ mặt trời đi rồi mình xoay là được hết. Shift UI, Ctrl UI là được hết. Ctrl UI là nó quay theo cái này thì mình hướng dẫn rồi, mình cũng có nói lại nữa. Output thì vậy thôi. Rồi đây là xong cái công trình setting nội thất. Các ánh nắng mặt trời đưa vào trong cái công trình thì mình hướng dẫn rồi setting như thế nào. Rồi còn sau khi mà bạn setting xong setting như thế này xong này, thì bạn render cái bập là nó ra vậy thôi. Bạn thấy không, y chang, không khác gì hết. Không khác gì hết, bạn render một phát là ra luôn. Như thế này là mình nghĩ là ok rồi, không đến nổi.
Qua Photoshop bạn muốn chỉnh sao cũng được, bạn muốn hậu kỳ kỹ hay là hậu kỳ sơ sơ gì đều được. Nhưng mà mình nghĩ nên qua Photoshop một xíu để mình cân bằng cái màu lại. Mình cân bằng cái màu lại. Ví dụ như màu vàng nó ám nhiều quá thì bạn qua Photoshop bạn khử nó dễ hơn. Hay là màu cam, hậu cam này bạn muốn nó đẹp hơn, nó rực hơn thì bạn tăng Photoshop cũng được. Vùng tối, vùng sáng, ví dụ như qua Photoshop đây cái vùng này bạn muốn nó tối hơn thì bạn tăng cái vùng tối lên. Còn bạn muốn nó nhạt nhạt bớt như thế này nè thì bạn giảm cái vùng tối lại. Cái vùng chiếu sáng của rực đây cũng vậy, bạn muốn thì bạn qua Photoshop bạn tăng lên xíu. Nói gì nói chứ bên Enscape mà làm sao mà render ra, kể cả V-Ray cũng phải hậu kỳ mà bổ hồi chi Enscape. Nhưng mà như thế này là render ok rồi, như thế này là render với cái bấm cái là đảm bảo cho bạn là sẽ ok. Tin mình đi. Tin mình đi. Rồi buổi hướng dẫn hôm nay đến đây là kết thúc. Buổi hôm nay thì mình sẽ hướng dẫn các bạn render nội thất trong Enscape, không gian là phòng khách của một cái công trình. Khác với buổi hôm trước là mình sử dụng cái HDRI khác, và buổi hôm nay thì mình làm khác buổi hôm trước đó là mình đưa ánh nắng mặt trời vào trong công trình như thế nào. Bạn nào mà có cách nào làm khác setting khác cũng được, sử dụng ánh sáng trực tiếp của HDRI cũng được, không có gì cả, tùy các bạn. Đây chỉ là một trong những cách mà người ta làm. Bạn có thể bạn làm nhiều cách cho nhiều dạng công trình, tùy bạn. Mình chỉ giới thiệu một cách để các bạn có thể có thêm kinh nghiệm làm Enscape nó đẹp hơn. Rồi buổi hôm nay đến đây kết thúc. Chào tạm biệt các bạn. Nếu các bạn thấy những video mình chia sẻ có ích thì hãy đăng ký kênh cũng như chia sẻ video để ủng hộ mình. Nhớ là hãy đăng ký kênh. Rồi chào tạm biệt các bạn. Chúc các bạn render những công trình nội thất Enscape mà có ánh sáng vào trong công trình đẹp. Đúng rồi, file này mà muốn tải thì cứ lên trang chủ của CGTip bạn tải nha. Rồi chào tạm biệt các bạn.